ngon các bạn ạ. Làm cái nhạc YouTube cho chắc ăn. Rồi, được hai cái loa 8 ohm 1,5W này. Cái này cũng mấy chế mấy cái loa nhỏ nhỏ Bluetooth dùng cái mạch PAM 8403 cũng được các bạn. Vẫn ngon các bạn. Đấy, test loa là cứ dùng nguồn điện thôi, tầm độ 3-4V là được thôi. Cứ sẹt là được. Con này vẫn ngon này.